Ê, nó no, no, no. Té bể đầu. Xin lỗi. Xin lỗi cái gì? Ngồi dậy. Xin lỗi mẹ. Mẹ nói nè, mai mốt phải cẩn thận chứ không vậy nghe chưa con? Cá. Ở trong mẹ. À cá, cá cá sấu. Con cá sấu đâu? Đó. Ở đây nè. Thấy chưa? Con nói ông bà ơi. Ông bà ơi. Bà con cá sấu đi. Cô chú ơi, bắt ăn thịt nó đi. Ăn thịt chó đi. Ờ, cái tép kêu rồi. Nó chọc con kìa. Cái tép kêu rồi mẹ ơi. Mẹ chỉ thích con cười như thế này biết không? Biết. Dạ biết. Dạ biết. Mẹ nói nè, mẹ đi làm con ở nhà con phải ngoan nha con. Chả biết. Bé ngoan thì phải làm sao? Biết. Không được hấp ra. Bé biết. Không được hấp ra. Cao lóc bánh tròn. Đúng rồi, bé ngoan là không được khóc nhà. Cá. Nữa, chọn nữa nữa. Một cái nữa thôi. Bé ngoan. Ôi trời ơi. Ôi trời ơi, thấy chưa? Cái gì nói mẹ nghe. Cái gì? Trời, chó xíu. Nó thiếu xíu luôn hả? Con có thiết không? Dạ, chó xíu. Tiêu.